Đã bao giờ bạn tự hỏi cảm giác ấy sẽ ra sao khi bị lạc giữa đêm đông tối mịt, trên người chỉ là một bộ đồ bình thường, không thể nào chống chọi lại cái rét thấu xương bao quanh mình? Kinh hoàng, hoảng loạn hay tuyệt vọng? Trên thực tế, một nhóm gồm 9 thành viên leo núi người Nga đã trải qua cảm giác đáng sợ đó khi đang trong hành trình thám hiểm dãy núi Ural vào mùa đông năm 1959. Nếu chuyến đi thành công, họ sẽ nhận được chứng chỉ cấp 3, cấp độ cao nhất của những người leo núi vào thời điểm bấy giờ của chính phủ Liên Xô. Tuy nhiên, không ai ngờ rằng cuộc hành trình này lại trở thành chuyến đi cuối cùng của họ. Bất chấp nhiều nỗ lực điều tra và nghiên cứu từ các bức hình chụp và nhật ký hành trình của các thành viên trong nhóm, thảm kịch này vẫn còn là một bí ẩn lớn đến tận ngày nay. Đây là thảm kịch kinh hoàng tại đèo Dyatlov. Ẩn sâu trong dãy núi Ural phủ đầy tuyết, tồn tại một khu vực đầy bí ẩn có tên là đèo Dyatlov. Hành trình khám phá của chúng ta hôm nay không bắt đầu với một kết cục bi thảm, mà là một khởi đầu đầy hy vọng. Igor Dyatlov là một người rất yêu thiên nhiên hoang dã và có niềm đam mê lớn với cắm trại. Cuối năm 1958, khi đang là sinh viên kỹ thuật tại Học viện Bách khoa Ural, ông đã nhen nhóm kế hoạch cho một cuộc thám hiểm mùa đông đầy tham vọng. Một chuyến đi xuyên quốc gia kéo dài 16 ngày tại dãy núi Ural, dãy núi phân chia miền Tây nước Nga với Siberia. Ông ấy nhanh chóng thành lập nhóm bằng cách kêu gọi một số bạn học của mình tại học viện. Tất cả đều là những nhà thám hiểm dày dặn kinh nghiệm. Nhóm ban đầu bao gồm 8 nam và 2 nữ, với Igor Dyatlov là trưởng nhóm. Trong số đó, Lyudmila Dubinina là thành viên trẻ nhất, 20 tuổi, là sinh viên khoa xây dựng chuyên ngành kinh tế, và Semyon Zolotaryov là người lớn tuổi nhất trong nhóm, 38 tuổi. Thú vị thay, Semyon không phải là sinh viên của học viện, mà là một hướng dẫn viên leo núi và một cựu binh trong Thế chiến thứ hai. Vào thời điểm gia nhập nhóm, anh hầu như xa lạ với mọi người. Mục tiêu của chuyến thám hiểm này là đi qua khu vực phía bắc của Sverdlovsk, nơi có nhiều người Mansi bản địa sinh sống, và chinh phục được Ototen, một ngọn núi ở phía bắc dãy núi Ural. Vào ngày 23 tháng 1 năm 1959, nhóm leo núi lên tàu ở Sverdlovsk và khởi hành đến Serov, dành buổi chiều hôm sau để chơi với bọn trẻ ở trường số 41, trước khi bắt một chuyến tàu khác vào buổi tối để đến Ivdel. Khi đoàn tàu dần tiến sâu vào vùng thiên nhiên hoang dã của Siberia, một thành viên nữ trong nhóm đã ghi lại dòng sau trong nhật ký của mình: "Tôi tự hỏi điều gì đang chờ đợi chúng ta trên chuyến đi này. Liệu có điều gì mới xảy ra không?" Những ngày tiếp theo, nhóm tiếp tục di chuyển bằng nhiều phương tiện khác nhau. Đầu tiên là xe buýt đến Vitsay, ngôi làng có người ở cuối cùng ở phía bắc. Tiếp đến là xe tải đến khu vực 41, sau đó là ngựa và xe trượt tuyết đến một khu định cư bỏ hoang nằm sâu hơn ở trên phía bắc. Và cuối cùng, họ đi bộ và trượt tuyết để đến sông Lozva. Vào ngày 28 tháng 1, một thành viên trong nhóm là Yuri Yudin đã bị đau khớp nghiêm trọng ở chân, khiến anh không thể tiếp tục chuyến thám hiểm. Cuối cùng, anh quyết định quay trở lại một mình, trong khi 9 người còn lại sẽ tiếp tục theo kế hoạch. Những bức ảnh này được chụp ngay trước khi họ chia tay, và đây cũng là lần cuối cùng anh được nhìn thấy những người bạn của mình còn sống. Nhóm tiếp tục chuyến thám hiểm xuyên qua vùng đất hẻo lánh phủ đầy tuyết và ghi lại mọi khoảnh khắc qua nhật ký và máy ảnh. Những bức ảnh và nhật ký được phục hồi sau này cho thấy chuyến đi đã khởi đầu suôn sẻ, không hề có tình huống xấu nào diễn ra. Chỉ có rất nhiều tuyết và thời tiết ngày càng khắc nghiệt. Sau đó, một sai lầm nghiêm trọng đã xảy ra. Khi di chuyển qua khu vực mà ngày nay trở thành đèo Dyatlov, thời tiết khắc nghiệt đã khiến họ mất phương hướng. Thay vì tiến thẳng đến Ototen như kế hoạch, cả nhóm đã đi lệch sang hướng Tây và đặt chân tới sườn núi Kolasyeko, hay núi Tử Thần trong ngôn ngữ bản địa của người Mansi. Tuy nhiên, thay vì di chuyển thêm khoảng 1,5 km xuống dốc để trú ẩn khỏi cơn bão tuyết trong khu rừng, cả nhóm đã quyết định dựng lều ngay tại sườn núi và nằm nghỉ cho đến khi mặt trời mọc. Thật không may, quyết định này đã đặt một dấu chấm hết sớm cho chuyến thám hiểm của họ. Theo kế hoạch, Dyatlov dự định sẽ cùng nhóm quay trở lại Vitsay vào khoảng ngày 12 tháng 2 và gửi một bức điện tín đến câu lạc bộ thể thao tại học viện, thông báo về sự an toàn của họ. Nhưng trước khi tạm biệt Yudin, Dyatlov chia sẻ rằng chuyến thám hiểm có thể kéo dài thêm vài ngày. Sự chậm trễ này phần lớn là do điều kiện thời tiết ngày càng xấu đi, bởi cả nhóm đã chọn mùa đông, thời điểm khó khăn nhất trong năm để thực hiện chuyến thám hiểm.
Lộ trình họ chọn để đến Ototen trong mùa đông được đánh giá là loại 3, cấp độ khó nhất để thực hiện. Vì vậy, khi không nhận được tin nhắn nào từ nhóm vào ngày 12 tháng 2, câu lạc bộ thể thao của họ cũng không thấy bất ngờ. Tuy nhiên, sau một tuần, bạn bè và người thân của những người trong nhóm bắt đầu lo lắng và gọi điện điên cuồng đến học viện và chính quyền địa phương, yêu cầu tổ chức tìm kiếm. Vào ngày 20 tháng 2, một cuộc tìm kiếm quy mô lớn đã được triển khai với sự tham gia của nhiều bên, bao gồm sinh viên tình nguyện của học viện, thợ săn người Mansi và cảnh sát địa phương. Ngay cả lực lượng quân sự cũng hỗ trợ tìm kiếm bằng việc điều động máy bay và trực thăng. Vào ngày 26 tháng 2, đội tìm kiếm đã phát hiện chiếc lều của nhóm trên sườn núi Kolasiako. Chiếc lều đã bị xé nát một nửa và phủ đầy tuyết. Mọi thứ từ tư trang của nhóm cho đến áo lạnh và giày đi tuyết của các thành viên đều được sắp đặt ngay ngắn, nhưng bản thân chiếc lều lại bị khoét bằng dao từ bên trong. Cần nhớ rằng mọi thành viên trong nhóm đều là dân chuyên, vì vậy họ sẽ không xé toạc nơi trú ẩn duy nhất của mình, trừ khi có thứ gì đó khiến họ vô cùng sợ hãi. Không chỉ vậy, họ còn rời khỏi lều nhanh đến mức hầu như ai cũng không mang giày và mặc đầy đủ quần áo ấm để chống chọi với cái lạnh âm 30 độ bên ngoài. Một số thậm chí còn ra khỏi lều chỉ với tất và đồ ngủ. Kinh ngạc hơn nữa, đội tìm kiếm còn phát hiện 9 dấu chân khác nhau hướng ra khỏi khu vực cắm trại do những người chỉ mang tất hoặc một chiếc giày duy nhất để lại, thậm chí là chân trần. Tuy nhiên, nếu nhìn kỹ những dấu chân này, bạn sẽ nhận thấy điều gì đó rất kỳ lạ. Thay vì rải rác khắp nơi như cái cách một nhóm người đang chạy trốn khỏi điều gì đó, những dấu chân này lại cực kỳ ngay ngắn. Những vết lõm nhẹ trên tuyết do dấu chân để lại cho thấy họ đã xuống dốc một cách khá điềm tĩnh và trật tự. Từng người một, họ di chuyển xuống đồi, có thể bằng chân trần, có thể bằng tất, nhưng hầu như không mặc đủ quần áo, để rồi họ dần bị cái lạnh cướp đi mạng sống. Rõ ràng là có điều gì đó rất bất thường đã xảy ra giữa thời điểm chiếc lều bị khoét và thời điểm các thành viên trong nhóm di chuyển xuống đồi và để lại những dấu chân ngay ngắn này. Tuy nhiên, mọi thứ càng trở nên khó hiểu hơn khi các thi thể bắt đầu được phát hiện. Bất chấp tình trạng kỳ lạ của khu cắm trại, mọi người trong đội tìm kiếm đều cảm thấy nhẹ nhõm vì không phát hiện ra thi thể nào tại đây. Có lẽ trong tâm trí, họ còn đang mong đợi các thành viên trong nhóm sẽ tay trong tay, vui vẻ quay trở lại bất cứ lúc nào. Điều đó giải thích tại sao đội tìm kiếm khi tiếp tục nhiệm vụ vào sáng ngày 27 tháng 2 đều lạc quan rằng các thành viên trong nhóm sẽ được tìm thấy và vẫn còn sống. Khi đang rà soát khu vực xung quanh hàng cây cách lều khoảng 1,5 km, một thành viên trong nhóm tìm kiếm nhận thấy có thứ gì đó màu nâu nhô ra khỏi tuyết gần một cây tuyết tùng cổ thụ. Tàn tích của một ngọn lửa nhỏ cũng được tìm thấy dưới gốc cây, và bên cạnh ngọn lửa này là nơi 2 thi thể đầu tiên được phát hiện. Đó là thi thể đông cứng và đang trong tình trạng thiếu vải trầm trọng của Krybonichenko và Doroshenko. Không áo khoác, không quần, không găng tay, mũ, ủng hay bất cứ thứ gì khác phải có khi di chuyển trong điều kiện khí hậu lạnh giá. Chỉ có áo sơ mi, quần lót và tất. Đội tìm kiếm còn nhận thấy mọi cành cây ở phần dưới của cây cổ thụ đều đã bị gãy. Điều này cho thấy có thể ai đó đã cố gắng trèo lên nó. Có lẽ những thành viên xấu số đang cố gắng xác định vị trí căn lều giữa trời đêm tối mịt, hoặc có lẽ họ đang cố trốn tránh ai đó hoặc thứ gì đó. 3 thi thể tiếp theo cũng được tìm thấy ở những khoảng cách khác nhau giữa lều và cây tuyết tùng, nằm vùi trong lớp tuyết dày vài cm. Họ mặc trang phục đầy đủ hơn 2 thành viên trước, nhưng vẫn thiếu những vật dụng thiết yếu như ủng, mũ và găng tay. Tất cả đều được tìm thấy quay mặt về phía căn lều, cứ như thể họ đang cố gắng quay trở lại vào thời điểm tử vong. Mặc dù có nhiều vết thương trên cơ thể, song cả 5 đều được kết luận là đã chết do hạ thân nhiệt. Mãi đến gần 3 tháng sau, vào ngày 4 tháng 5, khi tuyết dần tan, đội tìm kiếm mới xác định được vị trí của 4 thi thể cuối cùng trong đoàn thám hiểm. Họ nằm dưới chân một khe núi nhỏ, bao phủ bởi tuyết dày 3 mét, nằm cách vị trí của tàn tích ngọn lửa được tìm thấy tại bìa rừng khoảng 75 mét. 3 người trong số họ bị thương nặng, 1 người bị nứt hộp sọ, 2 người bị gãy nhiều xương sườn và bị xuất huyết nội nghiêm trọng. Các giám định y tế cho rằng những vết thương này là do bị ngã và so sánh nó với một vụ va chạm xe ô tô. Những vết thương xuất hiện khi cả 4 người họ đều còn sống và không thể do người khác gây ra. 2 người trong số 4 nạn nhân này cũng được tìm thấy với hốc mắt trống và một người phụ nữ thì bị mất lưỡi. Và bí ẩn nhất là 3 mảnh quần áo của những thi thể cuối cùng này sau đó được phát hiện bị nhiễm xạ bất thường. Ngày 28 tháng 5, vụ điều tra đột ngột bị đình chỉ. Mặc dù vẫn còn nhiều chi tiết chưa được giải đáp,
Song báo cáo cuối cùng đã vội vã đưa ra một kết luận khó hiểu và vô cùng mơ hồ rằng nguyên nhân cái chết là do một lực mạnh không xác định mà các thành viên đã không thể chịu đựng nổi. Đây không hẳn là câu trả lời thỏa mãn nhất và hầu như không giải đáp được điều gì cả. Trừ khi các thành viên trong nhóm đã chết dưới bàn tay của một thế lực thần bí hay ma quỷ nào đó, liệu có lời giải thích thỏa đáng nào cho các bí ẩn trong thảm kịch này không? Hãy thử cùng mời Quy tôi giải mã. Khi tìm hiểu về sự cố tại đèo Dyatlov, tôi luôn có một câu hỏi rằng tại sao mọi thành viên đều không mặc đủ quần áo ấm bất chấp nhiệt độ bên ngoài rất lạnh. Nhiều ý kiến cho rằng tình trạng này xảy ra là do một hiện tượng tâm lý có tên paradoxical undressing hay nghịch lý cởi quần áo, xảy ra khi một người đang bị hạ thân nhiệt nhưng họ lại cảm thấy như mình đang rất nóng. Cảm giác nóng rát này khiến người đó phải cởi bỏ toàn bộ quần áo để cố gắng hạ thân nhiệt, và điều này rõ ràng càng khiến người đó chết nhanh hơn. Điều này ban đầu được coi là nguyên nhân có thể dẫn đến cái chết của nhóm thám hiểm, vì nó giải thích tại sao nhiều thành viên lại không chuẩn bị quần áo đầy đủ cho cái lạnh bên ngoài. Hoặc nghe qua thì điều này có vẻ hợp lý, nhưng khi kết nối mọi dữ kiện lại với nhau, tôi tin có một lời giải thích khác hợp lý hơn. Dọc theo đèo Dyatlov là đầy rẫy các dấu hiệu và bằng chứng cho thấy cả nhóm đang tích cực tìm kiếm hơi ấm và cố gắng sống sót. Ví dụ, đó là ngọn lửa tại cây tuyết tùng nơi 2 thi thể đầu tiên được tìm thấy, thay vì 4 thành viên xấu số sau cùng đã lấy quần áo của những người thiệt mạng trước họ để giữ ấm. Điều này cho thấy không thành viên nào mắc phải hiện tượng tâm lý nêu trên cả. Một trong những khía cạnh khó hiểu nhất của thảm kịch này là 3 mảnh quần áo được phát hiện trên các thi thể cuối cùng có chứa chất phóng xạ. Tuy nhiên, bạn cần nhớ rằng hầu hết mọi thứ đều bị nhiễm xạ, cho nên bản thân từ phóng xạ không hẳn đã đáng sợ như chúng ta vẫn nghĩ. Vì vậy, hãy đào sâu hơn một chút ở đây. Các nghiên cứu về phóng xạ khẳng định rằng ở điều kiện bình thường, một diện tích 150 cm² sẽ có cường độ phóng xạ không vượt quá 5.000 phân rã trên 1 phút, hay dPm. Chỉ có 3 mảnh quần áo vượt quá hoặc bằng giới hạn đó, lần lượt ở mức 5.000 dPm, 5.600 dPm và 9.900 dPm. Lời giải thích duy nhất được đưa ra trong báo cáo là quần áo bị nhiễm xạ do bụi phóng xạ từ khí quyển rơi xuống, hoặc những quần áo này đã bị nhiễm bẩn khi tiếp xúc với chất phóng xạ. Nói cách khác, họ không thể xác định chính xác chúng đã bị nhiễm xạ như thế nào. Với cường độ phóng xạ cao bất thường như vậy, khả năng cao đây không phải là kết quả của các quá trình tự nhiên. Vì cả 3 mảnh quần áo bị nhiễm xạ đều thuộc về Kolevatov và Krivonichenko, nhiều người tin rằng lịch sử làm việc của cả hai thành viên là câu trả lời cho chi tiết nhiễm xạ này, khi một người từng công tác tại cơ sở phát triển vật liệu hạt nhân và người kia tại một nhà máy sản xuất plutonium tuyệt mật cho vũ khí hạt nhân. Dù nghe có vẻ hợp lý, nhưng điều đó rất khó có thể xảy ra. Phần cuối của báo cáo phân tích phóng xạ có nội dung như sau: có thể giả định rằng mức độ ô nhiễm của từng mảnh quần áo lớn hơn gấp nhiều lần, bởi chúng đã tiếp xúc với nước trong khe núi suốt nhiều tháng, và cũng nhận định thêm rằng sự ô nhiễm này vượt quá tiêu chuẩn dành cho những người làm việc với chất phóng xạ. Vì vậy, khi lịch sử làm việc của Kolevatov và Krivonichenko bị loại trừ ra, liệu còn lời giải thích nào thuyết phục cho chi tiết này không? Sau đây là những gì tôi nghĩ. Sự ô nhiễm có thể xảy ra khi thi thể của 4 thành viên này đang được trực thăng vận chuyển đến Yverdale để điều tra thêm. Một chi tiết hấp dẫn ở đây là không giống như 5 thi thể đầu tiên, cơ trưởng trực thăng của chuyến bay hôm ấy đã yêu cầu vận chuyển 4 thi thể cuối cùng này trong quan tài có lót kẽm. Mặc dù những chiếc quan tài này có thể giúp ngăn chặn rò rỉ phóng xạ ra bên ngoài, nhưng chúng cũng có thể giam giữ chất phóng xạ sẵn có ở bên trong. Tôi phỏng đoán rằng một số quan tài này đã bị nhiễm xạ trước khi được dùng để vận chuyển, và do đó đã gây ra bức xạ cho những thi thể bên trong chúng. Đó có thể không phải là câu trả lời hoàn hảo cho chi tiết kỳ lạ này, nhưng tôi nghĩ có một câu hỏi quan trọng hơn chưa được trả lời ở đây. Đó là tại sao đội điều tra lại chọn kiểm tra bức xạ đối với các thi thể này. Đó chắc chắn không phải là điều tôi sẽ làm nếu đang điều tra cái chết bi thảm của một nhóm sinh viên leo núi. Nếu theo sát sự cố này, bạn có thể bắt gặp một chi tiết vừa rùng rợn lại vừa khó hiểu. Đó là chiếc lưỡi bị mất của thành viên nữ Dubinina. Khi tìm hiểu sâu về chi tiết này, tôi thấy nhiều người tin rằng chiếc lưỡi ấy đã bị các loài vật ăn xác tiêu thụ sau khi cô ấy chết, hoặc tha đi giấu ở một nơi nào khác. Một suy luận mà theo tôi khá là vô căn cứ vì không có bằng chứng cụ thể nào cả. Đáng sợ hơn nữa, một số người cho rằng cô ấy vẫn còn sống khi phần cơ thể này bị cắt bỏ, do có 100 gam máu được tìm thấy trong bao tử của cô. Nhưng điều đó cũng không đúng. Báo cáo khám nghiệm tử thi của Dubinina có nội dung sau:
Dạ dày chứa 100cm khối màng nhầy màu nâu sẫm. Đó là khoảng 10cl một thứ gì đó, có thể là thức ăn, trộn với một thứ gì đó khác màu đỏ, có thể là máu. Vì vậy, chúng ta không biết chính xác trong bao tử cô ấy có bao nhiêu máu, chỉ chắc chắn là có máu tại đó. Điều này không có gì lạ bởi cô ấy đang bị xuất huyết nội nghiêm trọng. Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng toàn bộ thuyết âm mưu xoay quanh chi tiết này đã bị đẩy đi quá xa. Sau khi kiểm tra báo cáo khám nghiệm tử thi của Dubinina, đây là tất cả những gì tôi tìm thấy về chiếc lưỡi, mất cơ hoành và lưỡi. Chỉ có như vậy thôi, không có gì về việc nó bị cắt, xé hay điều gì tương tự cả. Tuy nhiên, tôi phải thừa nhận rằng đó là một kết luận rất mơ hồ và không có thêm chi tiết nào về việc chiếc lưỡi biến mất ra sao. Điều này có thể giải thích vì sao rất nhiều người lại nảy ra vô vàn ý tưởng hoang đường về chi tiết này như vậy. Có thể người giám định pháp y lúc đó cũng không biết câu trả lời, hoặc có thể ông ta cho rằng đó chỉ là một chi tiết nhỏ và không đáng được xem xét tới. Báo cáo cũng đưa ra một phát hiện đáng chú ý khác: hốc mắt hở, không có nhãn cầu. Bí ẩn không kém phải không nào? Cũng không hẳn, bởi người giám định y tế đã đưa ra lời giải thích trong báo cáo như sau: các vết thương mô mềm ở đầu là do những thay đổi sau quá trình khám nghiệm, thối rữa và phân hủy khi thi thể nằm dưới nước của Dubinina được tìm thấy. Cụm từ thối rữa và phân hủy thậm chí còn được thêm vào trong dấu ngoặc đơn để làm rõ ý của người giám định. Vậy chính xác thì chuyện gì đã xảy ra vào đêm đó ở đèo Dyatlov khiến cả 9 người leo núi thiệt mạng? Sau hơn nửa thế kỷ, mặc dù có rất nhiều thông tin, thảm kịch đèo Dyatlov vẫn chưa được giải quyết triệt để. Ngoài kia, có đến hơn 70 giả thuyết đang cố gắng tìm ra chân tướng của vụ việc, từ sự che đậy của chính phủ, tuyết lở, cuộc tấn công của người tuyết Yeti, lễ tế thần của người Mansi và thậm chí là cả người ngoài hành tinh. Một điểm chung của những giả thuyết trên là chúng đều cố gắng trả lời hai câu hỏi sau: điều gì đã khiến các thành viên leo núi xấu số phải khẩn trương rời bỏ nơi trú ẩn duy nhất của mình lúc giữa đêm, để rồi lại bình thản di chuyển xuống dốc? Và điều gì đã gây ra các vết thương trên cơ thể họ? Tất nhiên, tôi không thể nào đi sâu và phân tích mọi giả thuyết trong video này được. Thay vào đó, dựa trên nghiên cứu cá nhân, đây là điều mà tôi tin là lời giải thích đáng tin cậy nhất cho bí ẩn rùng rợn này. Trước hết, hãy giải quyết câu hỏi đầu tiên, cũng là phần quan trọng nhất của thảm kịch. Vì đều là những người leo núi dày dặn kinh nghiệm, cho nên điều duy nhất có thể khiến họ chạy trốn sẽ phải là một mối đe dọa bên trong lều. Sẽ không có lý do gì để mở lều nếu mối đe dọa ở bên ngoài, chẳng hạn như động vật hoặc UFO. Ngoài ra, mặc dù không có dấu hiệu rõ ràng nào về tuyết lở, nhưng cả nhóm hoàn toàn có thể trốn thoát dễ dàng nếu có một trận tuyết lở lao về phía họ. Tuy nhiên, việc chạy trốn khỏi mối đe dọa bên ngoài trong cơn hoảng loạn sẽ không thể nào để lại những dấu chân ngay ngắn xung quanh khu cắm trại được. Vì vậy, có điều gì đó ở trong lều khiến họ hoảng sợ, nhưng khi ra ngoài, họ đã bình tĩnh lại và quyết định đi bộ xuống dốc. Hãy nhìn vào bức ảnh này. Ống xả khói nhô ra bên ngoài cửa lều là một phần của thiết bị nấu bếp bên trong. Thiết kế độc đáo này là do chính tay trưởng nhóm Igor Dyatlov chế tạo. Có thể khẳng định, cả nhóm đã sử dụng bếp vào đêm xảy ra sự cố, trước thời điểm sự cố xuất hiện, bởi đội tìm kiếm đã phát hiện ra một số phần thịt chiên và thịt xông khói đang bị ăn dở ở bên trong lều. Cá nhân tôi cho rằng, sau khi tháo bếp và ống xả, than hồng bên trong bếp đã vô tình bùng lên trở lại. Vì ống xả đã được tháo ra, nên khói sẽ lấp đầy chiếc lều chỉ trong vài giây. Trong khi cố gắng kiểm soát ngọn lửa, họ đã khoét một vài lỗ nhỏ trên đỉnh lều để khói thoát ra. Tuy nhiên, khi việc đó không hiệu quả và mọi người ngày càng khó thở, một thành viên đã dùng dao khoét toang thành lều và tất cả đã bỏ chạy trong trạng thái hoảng loạn. Có nhiều bằng chứng ủng hộ cho giả thuyết này. Một số thành viên trong nhóm được phát hiện có vết cháy trên cơ thể và quần áo, có thể là do ngọn lửa dưới gốc cây tuyết tùng, nhưng khả năng cao là do chiếc bếp dã chiến của Dyatlov. Một số thành viên cũng được phát hiện có máu quanh miệng và ho ra máu, có thể là triệu chứng của việc hít phải khói. Chưa hết, hãy nhìn vào bức ảnh này, được chụp vào một ngày trước sự cố. Chiếc áo khoác rõ ràng đã bị cháy xém bởi một lý do nào đó. Rất có thể tia lửa từ bếp đã vô tình làm chiếc áo khoác bốc cháy. Như vậy là khói từ chiếc bếp đã khiến mọi người phải chạy ra ngoài, để rồi họ nhanh chóng nhận ra tình huống khắc nghiệt mà họ đang phải đương đầu. Nhiệt độ âm lạnh cống, không còn nơi trú ẩn, không mặc đủ quần áo, giữa một cơn bão tuyết, giữa đêm tối mịt mù và giữa đồng không mông quạnh. Tại thời điểm này, tôi nghĩ có thể đã xảy ra một trận cãi vã giữa Dyatlov, trưởng nhóm, và Zolotaryov, thành viên lớn tuổi nhất của nhóm. Zolotaryov với bản năng người lính của mình đã khuyên mọi người nên tiến sâu vào rừng, bởi đó dường như là nơi trú ẩn gần nhất. Dyatlov với chuyên môn leo núi của mình đã không đồng ý với đề xuất đó,
cho rằng việc di chuyển trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt và tình trạng thiếu quần áo ấm như vậy là quá nguy hiểm, đồng thời đề nghị cả nhóm nên ở gần khu vực cắm trại. Tuy nhiên, vì lúc đó chiếc lều đã hỏng nên mọi người đã chọn đi theo Zolotaryov vào rừng. Dyatlov miễn cưỡng di chuyển cùng nhóm, nhưng trước khi làm điều đó, rất có thể ông ấy đã bật đèn pin và đặt nó lên trên đỉnh lều để nó hoạt động như một đèn báo hiệu, giúp việc xác định vị trí cắm trại dễ dàng hơn. Điều đó giải thích cho việc đội tìm kiếm đã tìm thấy chiếc đèn pin này trên đỉnh lều vào ngày 26 tháng 2. Tuy nhiên, cơn bão tuyết có thể đã khiến họ nhận định sai và khu rừng ở xa hơn là họ nghĩ. Khi tới được hàng cây ở bìa rừng, một số thành viên có lẽ đã kiệt sức nên cả nhóm đành dừng lại đốt lửa để sưởi ấm. Sau khoảng 1 giờ, Doroshenko và Krivonishenko có thể đã chết vì hạ thân nhiệt. Sự ra đi của họ đã khiến Dyatlov và 2 thành viên khác là Kolmogorova và Slobodin vô cùng tức giận vì quyết định của Zolotaryov. Đó có lẽ là lúc họ từ chối đi tiếp vào rừng và quyết định quay trở lại lều. Sau khi mặc thêm quần áo của 2 người đồng đội đã chết và sắp xếp thi thể của họ một cách ngay ngắn, 7 thành viên còn lại của nhóm đã tách nhau ra. Một đội gồm 3 người do Dyatlov chỉ huy và đội kia gồm 4 người do Zolotaryov dẫn dắt. Nhóm của Dyatlov trèo lên cây tuyết tùng để tìm tín hiệu đèn pin rồi nhanh chóng quay về lều. Thật không may cho họ, cái lạnh quá khắc nghiệt đã khiến cả 3 phải vong mạng trên đường quay lại lều. Nhóm của Zolotaryov thì tiếp tục di chuyển sâu hơn vào rừng, nhưng sau khoảng 75 mét, họ đã vô tình kích hoạt một trận tuyết lở nhỏ, khiến cả 4 thành viên đều té xuống một khe núi với độ cao khoảng 3 mét. Vì đáy khe núi chứa đầy đá và băng nên họ đã bị thương rất nặng và qua đời không lâu sau đó. Không còn ai sống sót để có thể đón ánh bình minh thêm một lần nào nữa.